Ok. Bây giờ thì mình sẽ mượn cớ là mình đi dục rác để mình chạy thử chiếc xe này. Vừa mới ăn cơm xong. Rồi. Máng đâu giờ? Cầm mẹ nó cho rồi. Bỏ đây nè. Bây giờ mình sẽ đi dục rác. Đi mô tô dục rác quá chắc. Có đồng hồ xe luôn, xe nó cứ 566 vậy. À 40 50. Bên đây không có thùng rác. Bên đây không có thùng rác rồi. Chỗ này dục rác rồi. À thấy rồi. Rồi, ok. Cái góc đánh lái của xe này nó rất là hẹp nha các bạn. Mình phải để cái tay đây, không thôi lại kẹp chặt cái tay mình rồi. Chơi người dơi quá.